cài lên cánh hoa hồng này cho con, mà tại sao mẹ lại mang cánh hoa trắng? Mẹ khẽ nói cánh hoa trắng chỉ cho người đã mất mẹ, cánh hoa hồng cho những ai đang có mẹ. Con sẽ giữ mãi bông hoa màu đỏ thắm nơi trước ngực. Cảm ơn mẹ đã chăm lo con tháng ngày. Con sẽ nhớ, sẽ yêu thương, sẽ không để mẹ phải buồn. Cánh hoa hồng cho những ai đang có. Thank you.
bông hồng cho anh, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ để lòng vui sướng hơn. Dỗi mai này mẹ hiền có mất đi như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười. Ngỡ đời mình không lớn khôn thêm, như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Mẹ, mẹ là dòng suối diêu hiền. Tiết lễ Vu Lan cũng dường thập phương tam bảo, hồi hướng công đức kỳ nguyện, kỳ siêu cho quá khứ đa tình phù mạng. Chán mệt